Hơn 10 năm qua, xã Mepu, huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận có gần 150 người mắc ung thư và gần 130 người đã chết. Người dân nghi ngờ do sử dụng nguồn nước giếng bị nhiễm độc. Ngành y tế cũng đã thừa nhận nguồn nước nhiễm tồn dư hóa chất trong nông nghiệp ở mức độ nặng. Thế nhưng, cho đến nay, người dân vẫn chưa có được một nguồn nước hợp vệ sinh để sử dụng. Ở xã Mepu, huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận, hầu hết các giếng đào đều có màu vàng đục và kết tủa thành cục như thế này. Và người dân chỉ lọc một cách thô sơ để nấu thức ăn và để uống suốt một thời gian dài. Các vật dụng đều bị kết tủa màu vàng sau một thời gian sử dụng nước. Sợ chứ, rất là sợ. Tại đất đai bị nhiễm vàng quá nhiều. Trong 10 năm qua, ở xã này đã có tới 150 người mắc ung thư, trong đó gần 130 trường hợp đã chết. Mối nghi ngờ lớn nhất tập trung vào nguồn nước. Các cơ quan chức năng cũng khẳng định nguồn nước giếng ở Mepu bị nhiễm phèn và dư lượng hóa chất bảo vệ thực vật rất nặng. Mà người dân ở đây họ cũng rất là hoang mang về vấn đề là nguồn nước bị nhiễm phèn nặng. Từ lúc mà kinh tế mới vào đây, bà con vào đây lập nghiệp thì cũng đã uống và sinh hoạt trong cái nguồn nước phèn này bị ô nhiễm này. Thì trong một cái thời gian nó nảy ra nhiều cái bệnh kỳ quái, bệnh lạ, cũng phát hiện là ung thư đó. Thì chúng tôi mình biết được là đây là do nguồn nước. Nhiều người dân không dám dùng nước giếng để uống nữa mà mua nước bình thay thế với giá 15.000 đồng hai bình. Tuy nhiên, việc tắm giặt, thậm chí là rửa lương thực, thực phẩm, người dân vẫn còn dùng nước giếng sau khi qua hệ thống lọc thô sơ. Ông nhìn cái bếp không? Người nào vào tới thầu Sài Gòn là cấp cho cái ca công là về là thời gian chết thì mọi người nghe vậy là sợ là đó đi kiếm nguồn nước khác. Xã Mepu được đánh giá là một trong 37 xã của cả nước có số người mắc ung thư và tử vong cao nhất. Thế nhưng cho đến thời điểm này, giải pháp về nguồn nước hợp vệ sinh cho các thôn vẫn chưa được thực hiện. Trong khi người dân mong mỏi chờ đợi nước sạch từng ngày, thì lưỡi hái tử thần từ ung thư vẫn đang treo lơ lửng trên đầu họ.